When we were younger, you started all the look you gave. I spread over and over among us. When we were younger. Thì nói chung là cũng là một cái khoảng thời gian rất là dài, thì em rất là vui và hạnh phúc khi mà chị hai em đã gặp được anh Thắng. Tại anh Thắng là người rất là tốt, rất là thương chị hai em. Tính chị hai em thì hơi cọc, nên là anh Thắng thì cũng là bù đắp. Hai người là mảnh ghép tuyệt vời. Nói chung là em chúc hai người gọi là yêu thương nhau mãi mãi, là sống nhau cả đời. But you're still there right in front of us. You're still there right in front of us. Anh Hòa là chúc hai đứa là sống được một cuộc sống viên mãn và vui vẻ. Quan trọng là vui vẻ với nhau. Thắng lúc mới qua Phần Lan là nhìn cái gì cũng ngây thơ lắm. Thấy người ta, thấy ông già ở ngoài đường, thôi ông nói tiếng Anh cái chắc ông về nhà chơi luôn, không quen biết gì với ai hết. Thôi mà vậy cũng vui. Thôi chúc cho Thắng với Ngọc trong năm hạnh phúc. Hôm nay nhà trai chúng tôi thay mặt đến đây trao tỏ toàn bộ đồng ý để thực hiện lễ an hỏi ở trên dâu của cháu. Rất mong nhà trai đồng hành để các cháu hạnh phúc. Dạ, hỏi nhà gái chúng tôi đồng ý mời họ nhà trai nhập gia. Dạ. Bây giờ là cô dâu thì má đỏ môi hồng, giờ sắp có chồng trông thật là tươi. Còn anh Việt Thắng sắp có vợ rồi, sướng ngâm nghỉ chỉ lặng im thôi rồi cười. Đến đây đề nghị mọi người chúc mừng ta có một hồi vỗ tay. Hôm nay là ngày 29 tháng 7, ngày rất là hạnh phúc, chứng kiến được sự cũng như là kết hợp giữa hai con. Mẹ trao cánh ngọc cho Việt Thắng, mong rằng là hai con sống hạnh phúc, nhường nhịn và luôn yêu thương nhau cho đến cuối cuộc đời. Hãy giống như bố mẹ của con, luôn yêu thương, luôn quan tâm và luôn chăm sóc lẫn nhau nhé. Ông ngoại gửi ra con, chúc con được trăm năm hạnh phúc. Cảm ơn em cho chị đứa con trai mà chị mong muốn bao lâu nay. Hai bạn nhớ nhé, con trai và con gái chúng tôi đấy. Trong vàng còn sợ vàng rơi, lấy vợ họ Nguyễn Lê tên Khánh Ngọc, suốt đời yên tâm. Cầm vàng có lúc lo tầm, lấy chồng họ Vũ tên Việt Thắng, yên tâm suốt đời. Đến đây thì chúc mừng sinh con của bạn.